Bài thơ Những nàng thơ vùng Sơn Cước, tặng Hội người yêu thơ Yên Bái. Tác giả Nguyễn Thu Hải. Diễn ngâm Mạnh Hùng. Biên tập video Ông già nhà quê Trịnh Ngọc Dung. Năm nay sinh nhật lần năm, cả năm lần ấy là năm lần mừng. Hội ta mọc ở núi rừng, lần nào cũng rất tưng bừng cờ tình người đầm thắm chan hòa, tình thơ tình bạn tình ta mặn nồng. Buổi đầu cùng mai lịch hồng, lênh đênh hồ thác thuyền rồng đông đưa. Nhớ sao một buổi ban trưa, ngô nướng sẵn luộc, canh cua rau cần, bên nhau trong mái nhà sàn, rộn rã trong ngực tưởng rằng gặp tiên. Thu Hương là cô giáo hiền, để bao dấu ân chợ phiên lại tìm. Hoán đổi nhớ mẹ tiếng chim, lời thề mắc cạn ân tình riêng Tây. Bài hát trên dòng sông chảy, vọng trên đất ngọc theo dài ngàn năm. An Nhu là một nốt thăng, tình thơ Tây Bắc như trăng đêm rằm. Điệu xòe lợn man rượu cần, truyền bao cảm hứng tràn sân mọi nhà. Vần thơ tựa những sân ga, bao ga chinh phủ đưa ta đến cùng. Phạm Thành in bóng núi rừng, đời người thế cuộc trên từng vần gieo. Rì rào như tiếng suối reo, đa tình đa cảm đa chiều đa đoan, ấm lòng đông ủ hơi than, tình người tình bạn tình thân tình đời. Hoa rừng khoe sắc ven đồi,
Bảo Châu hoàng nòng nụ cười tươi xinh. Người giao thả dáng yên bình, vần thơ tha thiết thân tình biết bao. Các nàng sơn cước vùng cao, làm bao trang từ cùng sao xuyên lòng.